chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chi Thu YouTube channel. Nếu như đây là lần đầu tiên bạn theo dõi video của mình thì mình là Phương Thi Thu, hiện tại thì mình đang sống tại châu Âu và làm việc trong ngành thời trang. Còn nếu như đây là lần thứ N bạn theo dõi video của mình rồi mà vẫn chưa bấm nút đăng ký kênh cho mình thì hãy làm điều đó ngay đi nhá, cả cái nút chuông ở bên cạnh nữa. Còn video ngày hôm nay thì sẽ là một video unboxing và một em túi, lại là túi. Vâng, tôi có mấy cái túi mà tôi cứ quay hoài, tôi quay quay. Tôi thích cái túi quay thì có làm sao đâu. Nói đùa thôi chứ thực ra thì mình nghĩ đơn giản rằng là mình có may mắn được tiếp xúc với những cái món item mà rất là khó kiếm thì mình thấy rất là hào hứng khi mà chia sẻ điều đó với các bạn thôi. Còn nếu như các bạn không thích xem thì các bạn có thể next, đâu có vấn đề gì đâu. Còn video ngày hôm nay thì sẽ là một em túi mà mình hằng mong ước thực sự luôn. Đây là một cái may mắn, mình sẽ kể cho các bạn nghe cái hành trình mà mình mua được chiếc túi này. Nói chung là người ta bảo là may hơn khôn là rất đúng đó các bạn ạ. Mình đảm bảo với các bạn luôn là may hơn khôn trong những cái trường hợp mà mình đã từng tậu được những chiếc túi siêu hiếm khó tìm rồi. Thì đó, nó chính là em túi Goyard Sài Gòn Mini. Các bạn biết không, cái thương hiệu này ấy, có thể nói rằng là những cái sản phẩm của thương hiệu này ấy, nó cũng khó tìm, khó kiếm ngang ngửa với cả Hermes. Và nó còn đặc biệt hơn bởi vì là cái thế giới reseller của chiếc túi này nó không có quá nhiều các bạn ạ. Thành ra là sở hữu được những chiếc túi như này rất là hiếm luôn. Và nó lại không mang cái tính kiểu như là Hermes, theo kiểu dạng như là những cái tín đồ của Hermes. Vì cái lượng người mà thích cái túi này ấy và trầm trồ hay là hâm mộ chiếc túi này thì nó không có quá nhiều. Thực sự so với cả Hermes thì là không nhiều. Bởi thực sự mà nói thì Goyard là một cái thương hiệu như mình đã nói qua ở trong một cái clip unboxing của mình về em túi Sài Gòn, nhưng mà không phải size mini mà là size PM màu xám, thì các bạn có thể xem. Còn cái video này thì mình sẽ muốn unbox với các bạn một cái em túi cũng là Sài Gòn nhưng mà là mini. Thì cái em túi Sài Gòn mini thì nó khó kiếm hơn rất nhiều lần với cả cái size PM. Và đặc biệt cái màu cái màu của em mini này thì là siêu khó kiếm, là một trong những cái màu khó kiếm nhất, có thể là nó là điều đó. Và chúng mình cùng unbox các bạn nhé. Một cái màu vàng, màu xanh và màu vàng lại là màu hot của mùa sắp tới nha. Nếu như các bạn xem cái clip review cái show của Louis Vuitton thì các bạn biết rằng là màu vàng và màu xanh nha. Màu xanh này thì chắc chắn là màu vàng thì nó sẽ nhạt hơn màu vàng này một chút. Các bạn để ý nha, màu trendy là phải để ý đó. Đây các bạn ạ. Choáng không các bạn ơi. Có thể nói rằng đây, em túi Sài Gòn mini này màu trắng ngọc trinh như thế này là một cái túi khó kiếm nhất của thương hiệu Goyard. Thì bây giờ mình sẽ quay kỹ hơn cho các bạn thấy ở bên cái túi này. Khi mà nó quay kỹ thì nó như thế nào các bạn nhé. Đây thì các bạn có thể thấy rằng là cái size của nó rất là bé nhỏ thôi. Nhưng cái đường kim mũi chỉ thì các bạn hãy nhìn thấy đều tăm tắp. Đây mình quay kỹ cho các bạn xem nha. Thì đây là một cái quai đeo bằng gỗ. Đó. Cái nẹp gỗ thì phía đằng trước này nữa thì mình đã có nói trong cái clip trước rồi. Về cái sự tích của chiếc túi này thì mình đã có nói qua với các bạn ở trong cái clip trước rồi. Hôm nay mình chỉ muốn cho các bạn xem cái size của cái túi này thôi. Đây là túi mini, size mini, còn mới nguyên luôn đó các bạn. Trời ơi, thích quá. Nói thật ra là mình mua từ hôm kia rồi nhưng mà tại hôm qua mệt quá. Các bạn theo dõi các cái social media của mình thì cũng biết rằng là mình bị đau cổ tay từ rất lâu rồi, gần 1 năm nay rồi. Và chiều nay thì mình sẽ vào bệnh viện để mổ. Nói chung là không hiểu được đúng không? Không hiểu là vì sao mà chỉ bị đau tay nhẹ như thế mà cuối cùng như này. Đấy là một cái điều mà các bạn có thể rút kinh nghiệm. Ok, thì đây chiếc túi này nó như thế này các bạn. Mình mở ra các bạn xem nhá. Bên trong thì là cái dây đeo. Thì các bạn cũng thấy rằng là vì nó là size mini ấy, cho nên là mọi thứ nó cũng bé hơn so với cả cái size PM. Ui. Đây. Nó cũng sẽ lồng vào như thế này thôi. Đây thì các bạn có thể thấy là nó sẽ được đeo như thế này.
Nếu mà các bạn đeo chéo thì sẽ đeo như thế này. Còn thường ấy thì mọi người sẽ chỉ xách như thế này thôi, xách tay như thế này thôi các bạn ạ. Đấy. Thì em túi này nói sao nhỉ? Có thể nói rằng em túi này được đặt ngang với cả Hermes vì cái độ tinh xảo, vì cái chất lượng của túi 20 năm, 30 năm, 50 năm, kể cả 100 năm cũng vẫn còn nguyên sơ như thế này, không hề thay đổi đi. Và có một điều mà mình muốn chia sẻ với các bạn mà mình thấy được nó rất là thú vị, tại vì cái thương hiệu Goyard này là một cái thương hiệu mà họ không làm quá về marketing. Tất cả những cái thông tin về thương hiệu ấy đều phải là mình tự tìm hiểu, mình phải kiểu đọc sách, phải gặp gỡ những cái người làm việc trong thương hiệu Maison Goyard, và chính người ta là những người mà truyền tải cho mình những cái thông tin đấy. Bởi vì thực sự mà nói ở trên mạng xã hội hay là những gì cứ không có mới có nhiều đâu các bạn ạ. Ví dụ như là cái mình thấy nó rất là đặc biệt là mỗi một lần mà mình tìm hiểu về Goyard, mình lại có một cái surprise mới, một cái thông tin thú vị mới mà mình trước đó có thể mình nghĩ rằng là mình đã biết hết về thương hiệu này rồi, nhưng vẫn chưa đâu bởi vì mọi người ạ, mà là một cái thương hiệu có thể nói rằng là họ chẳng communication gì cả, họ chẳng tiếp xúc ra bên ngoài, tức là rất là họ giữ một cái vị thế rất chi là exclusive, tức là chỉ có những cái tín đồ con chiên của Goyard thì được biết về thương hiệu mà thôi. Mà thường thì khách hàng của Goyard ấy chỉ còn chọn lọc hơn rất nhiều so với cả khách hàng của Hermes. Mình nói như thế không có nghĩa là mình so sánh hai thương hiệu với nhau, cái này thì luxury hơn cái kia, không phải thế, mà mình đang nói về cái tệp khách hàng của thương hiệu Goyard ấy, nó cực kỳ sàng lọc. Bởi vì các bạn có thể thấy rằng là Hermes vì nó trở nên quá là nổi tiếng, nó quá là một cái thứ gọi như là symbolic rồi, thành ra là cái khách hàng của Hermes nó còn có khá nhiều tạp nham, bởi vì họ còn bán nào là những cái đồ rất nhiều những cái đồ sản phẩm khác. Còn cái thương hiệu Goyard này ấy, thì thường là khách hàng của Goyard sẽ là những người mà thực sự là giới thượng lưu, thực sự luôn các bạn. bởi vì họ là bắt nguồn từ một cái thương hiệu, có thể nói rằng là một cái thương hiệu đóng hòm, đóng thùng về tất cả những cái gì về voyage, về travel đấy, voyage là tiếng Pháp mọi người, thì đều sử dụng cái thương hiệu này. Cái thương hiệu này thì có một cửa hàng duy nhất, một cái địa điểm duy nhất mà các bạn có thể mua túi được thôi, đó là ở Rue Saint-Honoré. Thì Rue Saint-Honoré này thì là ở ngay cái Place Vendôme ấy, thì là đối diện với cả Louis Vuitton ấy mà mình hay đi ấy. Thì đây có thể nói rằng là một trong những cái khu mà tập hợp rất nhiều những giới thượng lưu của Pháp, của Paris ngày xưa. Thì ở đây là cái nơi mà có rất nhiều, xung quanh đây ấy, thì có rất nhiều những cái khách sạn luxury, khách sạn 5 sao. Thì đây cũng chính là cái nơi ở, mà cái nơi cư trú thường xuyên của những cái khách hàng thượng lưu. Đấy là lý do vì sao mà thương hiệu Goyard đã có một cái trụ sở chính ở đây. Và nói cho các bạn biết là cái thương hiệu Goyard là thương hiệu đầu tiên nha, chiếm cái vị trí quá đẹp như thế tại khu Vendôme đó. Sau này thì mới có Louis Vuitton, mới có Hermes này kia, chứ còn thực ra Goyard là đầu tiên luôn các bạn. Và các bạn để ý thấy mình muốn chia sẻ với các bạn, đấy là cái thông tin này mình mới biết và mình thấy rất là thú vị, mình muốn chia sẻ với các bạn. Đấy, các bạn nhìn kỹ đi, nhìn kỹ cái logo của thương hiệu Goyard, các bạn thấy nó giống cái gì? Các bạn tưởng tượng ra cái gì? Từ lúc đầu mình cũng không tưởng tượng ra đâu, các bạn yên tâm. Mình đọc xong mình mới thấy nó cũng giống. Tức là như này, cái thương hiệu Goyard này ấy thì là một cái thương hiệu cha truyền con nối. Đầu tiên thì bắt nguồn từ François Goyard, thì được thừa hưởng của Monsieur Morin, là một cái gia đình, một cái thương hiệu làm về túi và về hòm ấy, đóng hòm ấy, từ rất lâu rồi cho giới thượng lưu. Thì sau này thì được François Goyard là một cái người gọi là hậu duệ của Morin, thì được thừa hưởng cái gia sản của nhà Morin. Thì sau đó thì bắt đầu mới xây dựng lên và phát triển thành thương hiệu Goyard. Tiếp theo đó thì có rất nhiều những cái truyền nhân của thương hiệu Goyard bắt đầu mới tiếp tục xây dựng cái thương hiệu này, dần dần phát triển mạnh mẽ và trở nên uy tín đối với cả giới thượng lưu như thế. Gia đình của François Goyard thì lại là nguồn gốc của những cái người mà bán gỗ, những cái người mà chèo gỗ. Có thể nói rằng là trước đây khi mà chưa có quá nhiều cái phương tiện giao thông hiện đại này, hay là có những cái ví dụ như là điện đó, các thứ tinh, thì chúng ta sưởi ấm rất nhiều, nhất là người dân Paris ấy, thì sưởi ấm rất nhiều bằng củi và lửa, là hai cái thứ mà đầu tiên bắt nguồn của sự sống, đúng không các bạn? Thì cái gia đình của François Goyard này là một cái gia đình mà có truyền thống bán gỗ, là những người mà ngược dòng sông Seine, mang gỗ từ cái vùng qua Auvergne. Thì thực ra mình sẽ viết tên cho các bạn, bởi vì thực ra bây giờ mình đọc mình nói mình không tưởng tượng ra được cái bản đồ Pháp nó như thế nào, nhưng mà họ đi ngược dòng sông Seine để đi lên để giao, để đưa những sản phẩm gỗ đến với cả người dân Paris. Mà người dân Paris lúc đó là thường là những người dân thượng lưu thì mới sử dụng những cái món đồ gỗ như thế. Và cái hình này
cái hình này mình sẽ để một cái góc nào đó ở trong cái video này, cái hình ảnh mà làm thế nào mà những cái người mà thương nhân lái buôn gỗ ấy, đưa gỗ từ các cái tỉnh thành khác lội lên Paris, thì các bạn có thể thấy rằng là những cái vân này ấy, những cái vân của logo này rất giống với cái những hình ảnh đó. Sự thật rằng là cái logo này chính là cái sự gợi nhớ của hình ảnh đó mà François Gauguin đã vẽ lên, giữ lại để thể hiện cái sự trân trọng đối với cả gia tộc của ông ấy. Thì đó là một cái điều mình cảm thấy rất là kiểu như xúc động khi mà hiểu hơn về cái logo này, thì mình thấy rất là đẹp luôn và rất là ý nghĩa. Thì sau này khi mà Edmond Gauguin thừa hưởng cái thương hiệu của Gauguin, Maison Gauguin ấy, thì đã đổi tên thành Maison Edmond Gauguin, thì có chữ E đây. Thì đây thì có chữ E này, chấm Gauguin, và đây các bạn có thể thấy rằng là địa chỉ ở Rue Saint-Honoré, số 233 Rue Saint-Honoré. Thì đó là một cái sự tích mình thấy rất là hay ho luôn về cái em túi Gauguin này, với cái Maison Gauguin này. Thì mình thấy rằng là có khá nhiều các bạn doanh nhân Việt Nam hay là các bạn nam Việt Nam sử dụng, nói chung là mình thấy là đồ của Gauguin được đón nhận nhiều hơn đối với các bạn nam, vào giới nam tính ấy nhá. Và những chiếc túi thì thực ra mà nói thì túi Gauguin ấy thì có túi Saint Louis nổi tiếng này, và túi Sài Gòn thì là nổi tiếng nhất từ đấy đến giờ. Và mình thấy rằng là về cái form dáng, với một cái người mà thích cái form dáng cứng cáp như thế này ấy, các bạn thấy là cũng hơi có một chút gì đó về một cái em Kelly Cellier của mình, đúng không? Thì nó cũng hơi giống như thế này. Về cái form thôi thì mình rất thích cái form này, thì mình nói thật là mình siêu thích luôn. Mình cảm thấy là mình thật là may mắn khi mà có được cái túi này. Thì câu chuyện bây giờ bắt đầu đến phần 2 là phần câu chuyện làm thế nào mình có được cái túi này. Thì cái ngày hôm mà mình đến mình lấy cái món đồ mình mua ở Louis Vuitton ấy, thì mình có hẹn với cả sale. Thì cái sale nhắn tin là mày có thể đến muộn hơn một chút xíu được không, bởi vì ta đang có khách. Thì vì mình ấy là rất xấu tính, dụ như người ta phải hẹn là 3 giờ tôi đến chẳng hạn, cô có thể sắp xếp cho tôi không? Không, mình là cứ chuẩn bị trên đường đi bắt đầu nhắn 20 phút nữa ta đến nhé. Ai mà tiếp bà được, trời bà bá đạo nó vừa thôi. Thì hôm đấy cô ấy mới nói với mình là nếu mà có thể được ấy thì có thể chờ một chút, thì đến muộn hơn một chút thì đỡ phải chờ. Mình bảo là ok. Thì khi mình đến như vậy ấy, thì nói thật với các bạn là mình ăn mặc rất là bá dơ, đúng kiểu như là tiện tạt qua mua đồ về đấy. Thì mặc một cái áo phao mình rất là thích ấy. Thì mình đi qua thì mình bảo ok thôi, chờ một tí đi tạt qua thương hiệu Gauguin này để ngó thử xem có cái gì hay không. Thì ngó thế thôi, và mình cũng đang rất là tò mò, bởi vì các bạn biết rằng là mỗi một năm vào tháng 1 và tháng 2 đầu năm thì các cái thương hiệu luxury tại Pháp nói chung và nói riêng, và các ở trên thế giới nói chung đều tăng giá. Thì cái này không biết lý do, nói chung là chưa có một cái giải thích nào cụ thể, nhưng mà thường thì họ thích tăng giá họ tăng thôi. Nhưng mà đấy là một cái mà cụ thể như vậy, và thường sẽ tăng giá một chút xíu, ví dụ như kiểu là thậm chí là chỉ là tăng 20 euro nhưng họ cũng sẽ tăng. Thì thêm một cái thông tin ngoài lề đấy là thương hiệu Dior đã quyết định tăng giá rất nhiều ở trên cái túi set đồ. Thì rất tiếc cho các bạn nào mà đã cái túi set đồ mà không mua, mà mình đã thông báo trên Instagram của mình rồi mà vẫn chưa mua, thì là lỗi tại các bạn, không phải lỗi tại mình nha. Ok, thì quay trở lại với cái câu chuyện này, thì mình mới câu chuyện của Gauguin thì mình mới vào Gauguin để ngó xem là nó tăng giá bao nhiêu. Thì vào hỏi. Thì vào hỏi xong nói chuyện là vào cái thì mình chỉ nói là thực ra thì hôm nay rảnh lắm, chẳng có việc gì làm, nên là muốn hỏi xem là đồ của mày có gì hay không, túi gì mới, có gì hay ho không. Tao thì tao tìm một cái túi màu trắng. Thế xong rồi bạn ấy bảo là ok, để tôi tìm. Nhưng mà lúc đấy thì các bạn biết rằng là khi mà vào ở mỗi cái thương hiệu như này thôi, lúc gì các bạn đều có một cái account tên của các bạn. Thì lúc đấy mình mới đưa tên của mình, mà các bạn nhân viên không tìm thấy cái account của mình, mà rõ ràng trước đó mình đã mua rất nhiều đồ của bọn đối ác này rồi, mà tại sao mà không có đấy. Thế mình bảo chứ trời ơi, thì thôi không có không sao, bởi mình không có ý định mua. Nói thật là mình không có ý định mua gì hết. Mình chỉ bảo là thôi không có thì thôi không sao đâu, tao không làm phiền chúng mày, đã chỉ xem là ta thích cái túi màu trắng đây, nếu mà thử lên ngó xem có không. Có thì bán cho chị. Thế là mới sale mới đi kiếm các thứ tinh, xong rồi vào các thứ mang ra nguyên cái túi này đâu nhỉ. Mang ngay một tức bảo chứ này hôm nay sao mày may thế, mày có cái túi này đấy, tao sẽ bán cho mày, mày thấy thế nào. Ôi dồi ôi, thích dã man. Mình bảo chứ mình không tin cơ, mình nghĩ là hay là con này lại mang nhầm túi PM chị không mua đâu, chị có rồi, chỉ có cái màu xám mà chị không có mua đâu.
Thế xong rồi là mới vào hoành tráng đầy đủ xong các thứ tinh, mà chứ bây giờ tao không tìm thấy file khách hàng của mày. Thì mình bắt đầu đây mình quyết định mua rồi nha, mình đã cái chốt đơn. Thế nhưng mà đến lúc mà để mua cái túi này thì mình lại phải create một cái account để mình mua. Thì khi mà bạn ấy create account thì mình mới đưa email của mình vào. Thì lúc này là lúc bạn ấy nhìn thấy cái account của mình cũ thì họ mới tìm ra cái account của mình, chứ với tên và số điện thoại của mình họ không có tìm thấy. Thì cô ấy, các bạn biết không, ngẩng mặt lên: tao rất tiếc, tao không thể bán chiếc túi này cho mày được. What? Tại sao lại không? Điên rồi, mới rồ lên và tại sao lại không? Tại sao lại không bán cho chị? Chị rất thích túi này và chị đang có tiền, tại sao lại không bán cho chị? Thì bạn ấy thỏ thẻ bảo là một năm mày chỉ được mua 2 chiếc túi thôi. Và từ tháng 5 năm 2020 mày đã mua 2 chiếc túi rồi. thì đúng là sự thật rồi. Buồn kinh khủng, đúng là mình đã mua 2 cái túi PM Sài Gòn này rồi. Chưa kể mấy cái túi đeo chéo nữa. Rồi chưa kể mấy cái... Nói chung là lúc này mình kiểu lặng lẽ nghĩ bụng sao mình ngu thế nhỉ? Sao mà mình không đưa xứ một cái email khác để lập luôn một cái account khác thì có phải là không xảy ra chuyện không? Lỗi của người thành thật đấy các bạn. Người thành thật luôn thiệt thòi. Và thế là cô ấy quyết định không bán túi này cho mình. Nhưng mình buồn dã man. Nhưng mà không được, bây giờ tao không thể nào, không đành lòng mà đi về. Mình biết mà chiếc túi này đang nằm chỏng trơ ở trên bàn rồi, mà phải tìm cách khác cho tao. Thì cô bảo chẳng có cách nào khác cả, tao không thể nào bán cái túi này cho mày được, mỗi người chỉ được mua như vậy thôi. Thế là lúc đấy mình đành phải nghĩ ra cách là năn nỉ ỉ ôi mấy đứa bạn, xem có đứa nào nó, thứ nhất là nó available, thứ hai là nó đang ở trong Paris, quanh quẩn ở Paris. Tại vì ở Paris đi lại rất là khó khăn mọi người. Mỗi lần mà các bạn đi ở từ đầu này sang đầu kia thành phố mất cả nửa tiếng đồng hồ, 45 đến 1 tiếng đồng hồ luôn ấy. Nếu như mà các bạn đi tàu, đi ô tô còn tệ hơn, bởi vì là rất nhiều cái kiểu như là kẹt xe. Thế xong rồi mình gọi hết 1001 con người ở trong cái số điện thoại của mình. Mà có phải là các bạn available, các bạn ở gần đấy mà được đâu, các bạn phải có tiền trong tài khoản nữa. Bởi vì đúng vào cái phải là người đấy cầm cái số tài khoản đấy. Nói chung là cái gì cũng phải là một phải cầm cả chứng minh thư, mà còn thể là các bạn đang đi ở ngoài đường các bạn phải cầm cả chứng minh thư đi nữa. Ôi trời ơi, kiếm cái con người đấy nó thật là khó khăn. Thế là bỗng dưng ông Bụt hiện lên, và cái ông Bụt đấy không nói tên nhưng ông Bụt đang chắc xem video này đang cười cằng cặc. Đúng rồi, và ông Bụt đấy đã hiện lên và đã bảo ok, 20 phút nữa anh có mặt. Ôi trời ơi, mừng dã man mọi người ạ. Thế là anh Bụt phi đến và anh Bụt đã trả tiền cho mình cái túi này với cái tên của anh Bụt. Vậy là nói chung là năm nay anh Bụt chỉ có thể mua thêm được một cái túi nữa thôi nha anh Bụt nhá. Và vợ anh thì vẫn đang mong mỏi từng ngày đấy. Em nghĩ rằng là anh nên chăm chỉ đi mua thêm một cái túi nữa và tặng vợ anh, cô ấy sẽ rất là vui. Thế là mình đã có được chiếc túi này sau tổng số là gần 1 tiếng năn nỉ ỉ ôi, cộng với cả 20 phút chờ đợi và 10 phút trả tiền mọi người ạ. Tổng số là 1 tiếng rưỡi đấy, tổng số là như vậy. Và đương nhiên là mình đến muộn so với cả cái hẹn ở Louis Vuitton của mình. Nhưng mà không sao, Louis Vuitton chấp nhận hết tất cả, tha thứ hết cho mình vì mình đã là quá là dễ thương mà, cho nên là Thúy Diêm đồng ý hết, chấp nhận hết. Thế là cuối cùng mình đã có được chiếc túi này. Nói chung là rất là khó khăn mới có được chiếc túi này. Thì nói chung là mình thấy rằng là rất là worthy khi mà mình có sở hữu được chiếc túi này. Bởi vì là thực sự mà nói, nó là cái size mà mini thì nó tương đương với cả size Kelly 25, cỡ như vậy các bạn. Thì mình thấy nó rất là hợp lý. Và vì là mình chưa được sở hữu một em Kelly 25 nào ấy, cho nên là mình thấy rằng nó thật là tuyệt vời đối với mình. Ok, video của mình thì kết thúc tại đây rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip đến tận giờ phút này. Và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip sắp tới. Nhớ cho mình một comment này, một like và một share cái video của mình các bạn nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bisous bisous.